Thường chừng sẽ mãi bên nhau, chẳng thể cách rời. Vì tình yêu ấy trong tim còn đầy vơi. Từng chừng sẽ nắm đôi tay bên nhau suốt đời. Có đau nào hay bây giờ đã không còn như mong đợi. Chẳng thể nào cố níu lấy khi người đã buông đôi tay. Thôi đành chia ly, dù nghe niềm đau giăng kín đôi bờ mi. Cho dù hạnh phúc đến mấy thì chia tay cũng chỉ là nỗi đắng cay. Em là người anh đã từng yêu nhất, nhưng giờ đây đánh mất. Rồi ai sẽ nhớ ai khi chẳng còn bên nhau? Trái tim ai sẽ càng êm đau? Bao nhiêu kỷ niệm cứ thế qua mau, hay chỉ càng thêm sâu? Thời gian liệu có phai nhòa chỉ tình đôi ta? Vì sao